Hi. Sau khi các thầy kết việc về thì các thầy làm gì? Thầy sau khi kết việc về mình chọn ra thầy, mình phải gọi hả thầy? Dạ. Tại có một số người họ nói có anh hóa điện. Dạ không. Cái chuyện áp lực vậy là mình sẽ để ra để mình ăn một phần nào thôi đúng không thầy? Để ra ăn. Dạ. Còn cái nào mà thêm phần thịt nữa. Hôm nay còn rất là có duyên mới được ngồi gần quay thầy lúc chưa trách thịt xong.